đình Proton và mình là Quỳnh Phương. Thì các bạn đang xem một trong 4 clip sau đây thuộc chuỗi clip về nghề y tá tại Úc. Bởi vì nội dung rất nhiều cho nên mình sẽ chia loạt clip này thành 4 clip chính. Thứ nhất là duyên của mình đến với nghề y tá như thế nào. Thứ hai là việc học và trở thành y tá tại Úc. Thứ ba là việc apply và xin việc làm nghề y tá tại Úc. Và cuối cùng là những khó khăn thử thách và những điều tuyệt vời nhất mà nghề y tá mang lại tại Úc. Câu chuyện thứ nhất, mình đã đến với nghề y tá như thế nào. Đầu tiên mình xin có một điều đính chính, đó là y tá tại Úc không mang cái nón này và cũng không mặc đồng phục như thế này, hay là ở chỗ mình làm thì không có đồng phục như thế này. Đây chỉ là một cái gọi là như thế nào, trang trí cho vui. Nhưng mà nếu như các bạn nào theo dõi những clip trước của mình và đã nhìn thấy cái clip mukbang mà mình ăn uống thì biết là đồng phục y tá thực tế là nhìn sẽ như thế nào. Hiện tại mình đang làm y tá trong bệnh viện Royal Adelaide tại Úc, một bệnh viện cũng rất là nổi tiếng và rất là lớn. Thực sự mình chưa bao giờ suy nghĩ là mình sẽ trở thành y tá. 18 năm có nghĩa là tính từ lúc mới sinh cho đến lúc mà mình apply trở thành y tá là năm mình 18 tuổi. Lý do đơn giản, mình rất là ghét bệnh viện. Mình cực kỳ ghét và sợ đến bệnh viện. Điều thứ hai đó là mình cũng không thích bị chích và không thích chích người khác. Mình rất là sợ đau, mình cực kỳ sợ đau. Và mình cũng không thích môn sinh, không thích môn hóa, không thích những cái gì liên quan đến thuốc, đến cơ thể con người, tất cả các thứ đó mình rất là không thích. Nếu như có ai đó cho mình một danh sách những nghề mà mình sẽ trở thành thì nghề y tá đó là nghề cuối cùng ở trong danh sách đó. Câu chuyện mình đến với nghề y tá đó là một cái theo đúng như là nghề chọn mình chứ mình không chọn nghề. Bởi vì trước khi mà mình sang Úc thì thật ra mình đã thi vào trường Đại học Tài chính Marketing và đã đậu vào ngành quản lý nhà khách sạn. Bởi vì mình rất là thích nấu ăn, rất là thích đồ ăn và rất là thích làm về bên khách sạn du lịch Nhật. Thật sự là mình đã từng muốn làm rất là nhiều công việc trước khi mà mình quyết định đăng ký thi vào trường Đại học Tài chính Marketing và học ngành quản lý nhà khách sạn. Mình đã suy nghĩ là mình sẽ trở thành một nhà báo. Mình cực kỳ thích viết văn và mình cũng rất là thích những cái nghề liên quan đến nghệ thuật. Ví dụ như là chụp hình cho báo, không dám gọi là người mẫu thì nó thấy mình chưa đủ tầm, nhưng mà mình rất là thích được chụp hình, rất là thích được quay phim, thích diễn xuất và thích ca hát. Nhưng mà có lẽ một phần là do mình hơi sợ, bởi vì những cái nghề này thì có tính cạnh tranh rất là cao, cho nên là mình đã quyết định là học một cái nghề nào đó nó ổn định. Và cái nghề quản lý nhà hàng khách sạn theo mình trong thời điểm đó thì mình nghĩ là ổn định. Khi quyết định sang Úc để định cư, có một điều nữa mà các bạn cần biết, đó là mình sang Úc để định cư chứ không phải là du học. Cho nên trong loạt clip nghề y tá tại Úc này mình sẽ tư vấn với tư cách là về khía cạnh nghề nghiệp và một người đã làm y tá được 3 năm, đã có trải nghiệm, chứ không phải là với tư cách một du học sinh. Tại vì thật sự mình không biết là việc đóng bao nhiêu tiền hay là những cái giấy tờ, những cái giai đoạn liên quan đến phần thủ tục của một du học sinh khi mà đi từ Việt Nam sang Úc học nghề y tá là như thế nào. Thật sự mình không rành, cho nên mình sẽ chỉ tư vấn ở cái khía cạnh nghề nghiệp thôi nhé. Trước cái ngày mà mình đăng ký vào cái tờ đơn, bởi vì Việt Nam, khi mà đầu đại học ở Việt Nam không có liên quan gì đến cái công việc học của mình ở Úc. Khi sang Úc mình vẫn phải chọn một cái ngành nghề mà mình muốn học. Mình đã dự định là sẽ đăng ký vào trường đó và tiếp tục cái ngành học mình chọn đó. Nhưng mà có những điều đã xảy ra trong cái thời gian trước khi mình qua Úc và mình đã thay đổi quyết định. Một trong những điều đó là có một người bạn, người nước ngoài. Thời gian đó thì mình trau dồi tiếng Anh, mình thúc đẩy việc học tiếng Anh và mình bắt đầu giao tiếp với người nước ngoài nhiều hơn á. Thì người bạn đó nói với mình là bạn đó cảm thấy mình là một cái người mà có khả năng nói chuyện giống như là để khiến cho người khác cảm thấy dễ chịu hơn, và bạn đó cảm thấy rất là vui khi bạn đó nói chuyện với mình. Một cái sự kiện mấu chốt thứ hai đã dẫn mình đến việc chọn nghề y tá, đó chính là một người bạn thân của mình đã nói với mình một câu quote, một cái câu giống như một câu danh ngôn nổi tiếng mà bạn đã đọc được ở trên mạng, và bạn ấy rất là thích cái câu đó. Thì câu nói đó là
nếu như chỉ còn một ngày nữa để sống thì bạn có hài lòng với những gì mà bạn đã làm ngày hôm nay hay không? Cái nghề nghiệp tương lai mà mình sắp chọn nó quyết định hạnh phúc của cuộc đời mình đến 70%. Bởi vì các bạn nghĩ đi, các bạn thức dậy đúng không? Điều đầu tiên các bạn làm đánh răng rửa mặt ăn sáng, rồi sau đó sẽ đi đến chỗ làm. Đến chỗ làm xong rồi về nhà thì bên cạnh thời gian ở bên cạnh gia đình không có nhiều, thật sự không nhiều bằng cái thời gian mà bạn ở chỗ làm. Cho nên bất kỳ một nghề nghiệp nào mà bạn chọn nó sẽ quyết định rất lớn đến hạnh phúc của bạn sau này. Cho nên là các bạn trẻ mà chọn nghề, các bạn phải chắc chắn là cái nghề mà bạn làm là cái nghề mà bạn sẽ hạnh phúc, mỗi sáng thức dậy nghĩ đến nó, và trước khi các bạn đi ngủ các bạn cũng sẽ vui vẻ nghĩ là ngày hôm nay mình đã làm rất là nhiều cái việc mà mình cảm thấy rất là có ý nghĩa và mình rất là yêu cái công việc của mình. Nếu như không thì cuộc sống sẽ rất là khó khăn đó. Quay trở lại với công việc nghề y tá, thì khi mình nghe về câu nói đó mình đã suy nghĩ trong đầu là nếu như vậy, nếu như mà thực sự ngày hôm nay là ngày cuối cùng mình còn sống và mình biết rằng ngày mai mình sẽ không còn trên cõi đời này nữa, thì điều gì là cái điều khiến mình cảm thấy hạnh phúc nhất? Tất nhiên là mỗi người sẽ có nhiều sở thích và nhiều cái công việc mà họ thích làm, và điều đó họ làm cho họ hạnh phúc. Nhưng mà đối với riêng bản thân mình thì trong thời điểm đó mình đã nhận ra rằng việc là mình hạnh phúc nhất đó là được giúp đỡ người khác và tạo nên điều khác biệt trong cuộc sống của người khác. Và y tá chính là một trong những nghề mà theo mình đó là mang đến ảnh hưởng và những điều tốt nhất trong cuộc sống của mọi người. Bởi vì y tá là người để giúp đỡ cho mọi người, đúng không? Đặc biệt là những người bệnh, khi họ đến gặp mình thì họ không ở trong trạng thái tốt nhất, có thể là họ đau ốm và gặp nhiều vấn đề khác, nhưng mà khi dưới bàn tay chăm sóc của các y tá thì họ sẽ vui vẻ hơn, họ sẽ trở lại với cuộc sống bình thường. Và mình rất muốn được tạo ra điều khác biệt đầy ý nghĩa đó cho cuộc sống của những bệnh nhân của mình. Cái hai đêm hôm trước mình cũng vẫn nghĩ là mình sẽ đăng ký vào ngành quản trị nhà hàng khách sạn, nhưng mà chỉ trong một đêm suy nghĩ thì sáng hôm sau mình có nói với mẹ mình là mẹ ơi, con đã quyết định là con sẽ học ngành y tá. Và gia đình mình, đặc biệt là mẹ mình rất là ủng hộ và rất là thích mình đi theo công việc này, cho nên là mình đã trở thành y tá như thế đó. Cảm ơn các bạn đã xem video đầu tiên này. Mình cố gắng nói một cách ngắn gọn nhất để video không bị quá dài làm cho các bạn buồn ngủ. Video tiếp theo mình sẽ nói về việc mình bắt đầu học như thế nào. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi. Hãy nhanh chóng nhấn nút subscribe và trở thành một thành viên của gia đình Proton nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên nhấn nút like và subscribe